Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 69, để nâng cao sức mạnh của bản thân, La Phong vẫn đang nỗ lực luyện tập cùng với Da Y ở bên trong không gian ảo. Và sau rất nhiều lần chiến đấu, cuối cùng La Phong cũng có đột phá và có được ma vân chiến y vô cùng mạnh mẽ và kiên cố. Tiếp theo đây, La Phong lại tiếp tục chiến đấu với Da Y để tu luyện cảnh giới linh hồn và bắt đầu lĩnh ngộ thêm bí pháp. Bởi vậy, cầm thanh đao sắc nhọn trong tay, La Phong cùng với Da Y rất nhanh đã liền lao vào công kích đối thủ của mình. Trong tay họ, thanh đao tựa như tia chớp, chỉ trong phút chốc, nó đã liên tục chém về phía đối phương, khiến nơi đây cũng phải rung động liên hồi. Tuy nhiên, khi La Phong một lần nữa nhìn vào mắt cô gái kia, anh ấy lại một lần nữa bị bước vào bên trong ảo cảnh. Lần này, ảo cảnh có sự xuất hiện của Tử Hân, người mà anh ấy yêu thương. Tuy nhiên, ở lần này, La Phong đã ngẫm ra rất nhiều điều. Bởi vậy, anh ấy rất nhanh cũng thoát ra được khỏi bí pháp công kích linh hồn của Da Y, khiến cô ấy cũng phải khen La Phong khả năng sống sót rất tốt. Cho dù là sinh mệnh hư ảo cũng không làm khó được anh ấy. Và rất nhanh, việc tu luyện sau đó cũng kết thúc. Một lần nữa, cảnh giới linh hồn của La Phong lại được gia tăng một cách đáng kể. Nhanh chóng gọi điện thoại cho Tử Hân, La Phong cùng người mình yêu nói chuyện rất vui vẻ. Tuy nhiên, cũng vào lúc đó, ở một nơi xa, ở sâu dưới đại dương, một con quái thú lại đột nhiên xuất hiện. Ngay lập tức, báo động đã liền phát lên, phi cơ chiến đấu cùng tàu chiến ngay lập tức được huy động và lao về phía con quái thú kia. Và sau khi tới nơi, mọi người phát hiện một con quái thú có kích thước vô cùng kinh khủng, trên đầu nó có một chiếc sừng dài nhô cao, từ trước đến nay vẫn chưa có con quái thú nào giống như vậy xuất hiện. Thế nhưng, kinh khủng nhất vẫn là tốc độ của nó, con quái thú này di chuyển rất nhanh, thậm chí tốc độ của nó còn vượt qua cả phi cơ chiến đấu, cho dù công kích bắn về phía nó cũng chẳng có tác dụng gì. Cuối cùng, thân thể của nó đột nhiên bay lên không trung, sau đó nó đột nhiên cất tiếng gầm vang, khiến bầu trời lúc này như đổi màu, khắp nơi đều sôi sục. Thậm chí, hai con quái thú khoảng cấp mạnh nhất trên địa cầu lúc này cũng phải ngoi lên mặt nước và nhìn về phía của nó. Sau đó, bọn chúng cũng đồng thời cất lên những tiếng gầm vang, tiếng gầm hình thành sóng xung kích lan ra bốn phương tám hướng. Nương theo đó, vô số quái thú thủy vực trong nước lập tức phát ra các loại thanh âm. Sau đó, bọn chúng cũng nhanh chóng xông vào khu vực nội địa của nhân loại. Bởi vậy, thông tin về nó cũng chuyển đi khắp địa cầu. Lúc này đây, thú triều đã tới mức tai họa, tất cả lực lượng đều được huy động để chiến đấu. Còn người dân, tất cả đều đã được sơ tán đến nơi trú ẩn an toàn, bởi vì cuộc chiến này sợ là sẽ là ngày tận thế của địa cầu. Cũng vì thế, một cuộc họp toàn thế giới nói về con quái thú kia đã ngay lập tức diễn ra. Rất nhanh, thông tin về nó cũng xuất hiện. Theo như tình hình hiện tại, con quái thú này là vô cùng kinh khủng, cho dù là công kích mạnh nhất của quân đội cũng không ảnh hưởng tới nó. Bởi vậy, cứ nơi nào bọn chúng đi qua, nơi đó cũng liền bị xóa sổ hoàn toàn, cảnh tượng là vô cùng kinh khủng. Và sau một hồi thảo luận, rốt cuộc mọi người cũng có một chút thông tin chính xác về nó. Theo như thông tin trong phòng nghị sự, đây chính là một con tinh không cự thú, trình độ của nó hẳn đã đạt tới cấp bậc hành tinh hoặc có thể là hơn nữa. Còn La Phong, sau khi nghe thấy vậy, anh ấy cũng liền hỏi Ba Ba Tháp về con quái thú này. Còn Ba Ba Tháp, sau khi nhìn thấy hình ảnh về con quái thú kia, cô ấy cũng phải kinh ngạc. Theo như lời Ba Ba Tháp, con quái thú này chính là kim giác cự thú. Cho dù là chủ nhân sống ngàn vạn năm cũng chỉ gặp 3 con tinh không cự thú mà thôi, mà trong đó không có con nào có huyết thống cao như con quái thú này. Và cuối cùng, sau một hồi nói chuyện, Ba Ba Tháp cũng liền nói với La Phong, bởi vì nó quá mạnh, thế nên cho dù anh ấy có đột phá đến đâu cũng không thể ngăn cản được nó nữa. Bây giờ, địa cầu coi như đã tiêu đời rồi, không có hy vọng gì hết. Còn với La Phong là truyền thừa nhất mạch của chủ nhân. Hiện giờ, dù cho có tai họa ngập đầu, thế nhưng theo lời Ba Ba Tháp, cô ấy vẫn có thể bất chấp tất cả mà đưa anh ấy rời khỏi trái đất. Tuy vậy, mặc cho Ba Ba Tháp khuyên ngăn, La Phong vẫn lạnh lùng đáp lại, anh ấy không phải là con rùa rụt cổ. Sống không người thân bạn bè, còn có ý nghĩa gì nữa chứ? Bởi vậy lần này, anh ấy làm Ba Ba Tháp phải thất vọng rồi. Cho dù bỏ mạng, anh ấy cũng bất chấp tất cả để ngăn tai họa giáng xuống. Đến đây thì hết tập 70 thôn phệ tinh không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.